làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Câu chuyện hôm nay là một câu chuyện mà do Tân gặp một người anh. Thì người anh này á là có một cái khả năng cũng về tâm linh, và thường xuyên đi giúp những cái người mà có những cái vấn đề liên quan đến tâm linh. Nhưng mà trong thời gian gần đây là khoảng 1-2 năm thì Tân không còn gặp anh nữa, là tại vì công việc của Tân á thì nó khá là bận. Tại vì Tân đang làm cái kênh về kể chuyện ma, thì anh cũng có nhắc Tân kể một cái câu chuyện mà do anh với Tân đã tâm sự với nhau từ hồi xa xưa. Bây giờ Tân bảo câu chuyện các bạn dễ hiểu hơn. Các bạn biết rồi, ở Sài Gòn là một trong những cái thành phố lớn của Việt Nam, thì bất cứ cái gì mà nó phát triển, những cái nhãn hiệu, những thương hiệu lớn nhỏ ở nước ngoài thì đều về Sài Gòn này người ta đều có hết. Cũng rất là nhiều người đổ xô từ khắp nơi về đây để mà làm ăn sinh sống, cho nên cái giá mà nhà đất cũng như là cho thuê mướn mặt bằng là vô cùng đắt đỏ. Thì điều này ai cũng biết. Vậy mà có một căn nhà nằm ở trung tâm, đã qua thời gian rất là nhiều năm rồi mà không ai cho thuê và cũng không ai mua được nó. Tân không có tiền để mà nói đến địa chỉ cũng như là tên chủ nhân của căn nhà, tại vì sẽ ảnh hưởng đến gia đình của người ta. Vì dẫu sao đây là một câu chuyện của người khác, chứ không phải là chuyện của Tân hay những người họ không phải là người thân hay là bạn bè của Tân. Tân không có quyền để mà Tân nói tên của họ. Cho nên các bạn nghe câu chuyện hôm nay thì các bạn hiểu cho Tân. Thì cái căn nhà này á là một căn nhà mà người ta, những người xung quanh không ai biết căn nhà này bị ma ám. Tại vì đơn giản trên cái con đường này, tất cả các nhà ở đây đều không có người ở về đêm. Tại vì người ta thuê toàn bộ những căn nhà ở đây để mà mở shop, mở những nhãn hiệu thời trang, mở những quán cà phê. Thì người ta đi làm hết ca người ta về, cho nên đây không phải là một cái xóm hay là một cái khu phố. Thì người ta không ai biết được cái quá khứ nơi này nó có ma hay không. Mà không ai biết ngoài chủ nhà là người biết trong căn nhà này có ma. Thì cái người chủ nhà này đã tìm đến ông anh của mình để mà nhờ ảnh làm cái buổi lễ trừ ma trong căn nhà này. Thì để các bạn hiểu rõ hơn về những cái phong tục trừ ma thì Tân kể câu chuyện này. Để mà trừ ma thì cái người trừ tà là người thầy phải hỏi những thông tin về căn nhà thật là rõ, để biết được rằng là tại sao và khi nào nó có những hiện tượng tâm linh xảy ra. Thì khi hỏi cái ông này thì ông này ông mới trả lời là căn nhà này là một căn nhà mà ổng đã của ổng, và ổng đã cho thuê, không như là ổng đi bán rất là nhiều lần. Nhưng mà người ta vô, người ta đều nói trong căn nhà này có ma và nó quậy rất là nhiều. Thì người thầy mà cái người mà anh của Tân mới hỏi là quậy như thế nào. Thì ví dụ như người ta vô thuê nhà thì phải có những cái đội thiết kế xây dựng để mà trang trí làm cái căn nhà là thành một cái quán ăn, một quán cà phê hoặc là nơi buôn bán, là phải khoan đục để những cái bức tranh hoặc là treo lên đó những cái gương hay gì đó. Thì người ta đóng đinh thì không phải đóng, bây giờ không ai còn đóng đinh bằng búa nữa, mà ta dùng khoan, ta khoan vô tường nó rất là chắc. Nhưng mà vừa khoan vô quay đi vòng lại là cái đinh nó văng ra. Hoặc là treo tranh thì tranh sẽ rớt, hoặc là đã treo lên được rồi mà để qua đêm vòng lại thì bức tranh nó bị cháy các bạn. Hoặc là nó hoen ố một cái gì đó mà những người sửa nhà ta nhìn thì không bị ẩm ướt, không bị dột, hoặc là đêm đó không hề có mưa. Hoặc những người nào ở lại đó qua đêm để mà tiện xây dựng thì đều bị ma nhát, và họ đều nhìn thấy những hình ảnh rất là ghê rợn trong nhà này và rất là đông. Thì không ai dám vào trong đó thuê nữa. Mặc dù căn nhà nằm ngay trung tâm nhưng không ai thuê hết. Nhưng mà xung quanh thì không ai biết nơi đó có ma. Tại vì những người thợ này họ tới đó, họ sửa thì họ đi. Hoặc những người ta đến đó họ làm, họ ngủ lại, sáng hôm sau thì họ cũng nói với lại chủ đầu tư rồi họ đi. Cho nên không có ai xung quanh đó biết hết.
chỉ có chủ nhà biết thôi. Chủ nhà đã kêu rất là nhiều người thầy tới, nhưng mà những người thầy nào tới đây đều lắc đầu, và hoặc là đi vô đang trừ tà thì bị có chuyện phải bỏ chạy. Thì đến nhờ ông anh của mình là qua những người khác giới thiệu anh mình, thì anh mình mới hỏi là nhà này nếu đã ghê rợn như vậy rồi thì tại sao anh lại mua căn nhà này làm chi? Thì cái ông chơi này mới nói, ông chủ nhà ông mới nói là nhà này không phải là nhà mua, nhà này là nhà của cha mẹ ông để lại. Là ngày xưa anh em của ông sống ở trong căn nhà này, là ba mẹ ông mất đi thì ông không ở đó nữa, và anh em ông không ai ở đó nữa, cho nên là ông đóng cửa cái căn nhà này 1 năm sau khi mẹ mình mất thì ông mới mở ra cho người ta thuê. Thì lúc đầu gặp những cái chuyện như vậy thì dần dần ông tin căn nhà này có ma, và ông cũng không dám vô căn nhà này. Bây giờ ông rất là muốn là trừ căn nhà này để mà ông có thể kinh doanh, hoặc là ông bán, hoặc lấy tiền chia cho những người em của mình. Thì khi mà ông anh mình nghe đến đây thì ông anh mình cũng hơi lứng cứng, là tại vì nhà mà cha mẹ để lại là tức có nghĩa là nhà của mình, nhà có ông bà, có tổ tiên, thì tại sao lại như vậy? Thì thầy mới hỏi là trong quá trình đám ma mẹ mình hay là cúng kiến những người trong nhà là có cúng sai hay làm gì sai hay không, hay là bàn thờ có để hình ảnh di ảnh hay không, có đốt nhang tầm bậy gì hay không, mà có mở cửa hay là bị làm gì đó mà ma quỷ bên ngoài nó leo lên bàn thờ nó ngồi hay không. Thì ông này ông nói không, nhà này sau khi mà mẹ mất thì đem di ảnh và mọi thứ về nhà của ổng, và mỗi người em đều có cái bàn thờ của mẹ với ba để thờ, chứ không thờ tại nhà này nữa. Thì ông anh của mình nói cũng đúng, tại vì nếu như mà ma quỷ lên bàn thờ ngồi á thì nó sẽ khiến cho gia đình trùng tan, hoặc là có người chết bất thường. Còn đằng này không có chuyện gì xảy ra, ông này làm ăn đã buôn bán rất là ok. Thì chính vì cái sự việc đó mà ông anh của mình, ông cũng muốn tìm hiểu coi sao. Thì khi đến đây á, ông bày binh bố trận, thì lúc đó là 12 giờ đêm. Thì tại sao phải là 12 giờ đêm? Thứ nhất là vì không muốn những cái nhãn hàng xung quanh người ta nhìn thấy, để ý mà không cho thuê được. Thứ hai là làm giờ đó cũng là giờ âm, là kêu ma lên dễ hơn. Thì khi đến đó bày tất cả mọi thứ ra trên bàn, thì gồm có bùa nè, rồi bùa, rồi cái bát quái, rồi bàn la kinh, là bàn kinh dịch, rồi để xung quanh đó có chu sa mọi thứ, và một chén máu gà. Rồi sau đó là người thầy mới lấy những cọng dây, ông anh của mình á mới lấy những cái cọng dây chỉ đỏ đó là giăng chằng chịt trong nhà hết, và mỗi đầu đều có một cái chuông. Để làm chi? Thứ nhất là để biết có hiện tượng người âm ở đó hay không, nhiều hay ít. Để giăng như vậy á, cũng là để mà giống như người âm không xâm phạm đến mình quá nhanh. Những cái cọng chỉ đó đều nhúng máu gà hết các bạn. Và nếu như nó rung lên thì tức có nghĩa là ma đang tồn tại. Tại căn nhà này bích kính, không thể có gió làm cho chuông rung được. Nếu mà có chuyện gì xảy ra là biết liền. Và xuất hiện ở đó là có cả cái ông mà nhờ ông anh mình, lẫn 2 người em nữa. Là xung quanh có 2 người em nữa, là tổng cộng là 3 anh em đều có mặt. Đóng cửa kín mít lại và bắt đầu làm lễ. Và sau khi làm lễ được khoảng 1 tiếng đồng hồ thì ông anh của mình đó là mới bỏ hết tất cả xuống, bỏ tất cả dây chỉ dây chuông xuống, gom lại vô cái giỏ hết. Và ông anh mình mới quay qua trước cái sự bất ngờ của 3 anh em nhà bên đó. 3 anh em nhà bên đó là nếu mà nói là bỏ ra hết vậy rồi thì có sao không? Thì ông anh mình mới nói là không sao. Bây giờ nếu như mà các anh muốn bán nhà hoặc là cho thuê được, với một điều kiện là một trong 3 anh phải chấp nhận cho hồn ma ở nơi đây nó nhập vô để nó nói vài lời với các anh, thì các anh có dám không? Nếu như các anh không dám thì tôi sẽ giúp các anh trả lời, và sau đó đi về. Căn nhà này mãi mãi không có bán mà không cho thuê được. Nếu các anh dám thì quyết định lẹ, tại để đến khi trời sáng là không còn cơ hội nữa. Bây giờ đang là giờ âm, nếu anh muốn thì làm. Thì cả 3 anh em rất là sợ mấy bạn, nhưng mà vẫn quyết định cho nhập, tại vì đây là tiền che mờ hết. Thì mới cử cái người em út trong nhà là ông thứ út ra để nhập. Thì cái ông này ông ra đó thì chừng khoảng 5 phút thôi là ông bị nhập. Và khi bị nhập á, ổng nhìn
Ổng vừa nhìn lên đó, ổng không có nhìn ông thầy, là không phải nhìn ông anh của mình, mà ổng nhìn qua hai cái ông kia. Và sau đó ổng ngồi ổng nhìn, rồi ổng rưng rưng và ổng chống nạnh lên. Ổng không phải là ông Út bình thường nữa, mà ổng nhìn hai người kia, ổng chống nạnh lên và ổng nói: hai thằng bay quỳ xuống cho tao. Thì lúc này hai ông kia quỳ mấy bạn. Khi mà mình nghe câu chuyện này mình cũng thấy bất ngờ là tại sao hai ông lại quỳ. Thì quỳ xuống đó, thì ông mới nói là tụi bay nghe cái giọng này, tụi bay biết tao là ai rồi phải không? Thì lúc này hai cái người kia mới nói này: ba tha lỗi cho con, ba tha lỗi cho con. Thì ngay lúc đó đó là cái người bị nhập là ông Út á, cũng rơi nước mắt các bạn. Tuy bị nhập nhưng mà biết. Thì cái ông này mới nói á, là ba không trách gì các con, ba hiện hồn lên đây là ba muốn nói cho các con biết tại sao các con bất hiếu với mẹ mà lại nghịch lại lời của ba. Ba chết trước, mẹ chết sau. Ba chết, ba chăn chối với mẹ để căn nhà này phải chia đều làm ba, là cả ba đứa con đều có tài có tiền và có gia tài hết. Nhưng mà lợi dụng lúc mẹ con bị lẫn, cả ba đứa con cả hành hạ mẹ con, thậm chí đánh đập, đút cơm nhét vào miệng. Lợi dụng lúc mẹ lẫn mà kêu người, kêu luật sư, kêu bác sĩ tới để làm bằng chứng giả là mẹ để lại toàn thể gia tài này cho riêng từng người, muốn chiếm đoạt hết là sao? Anh em sao không thương nhau? Mẹ sinh ra con sao con lại đánh mẹ? Thì lúc này mới dở lẽ mấy bạn. Có nghĩa là anh em nhà này không hòa thuận với nhau. Khi ông bố là người trụ cột mất đi rồi thì mới để lại lời trăn trối cho vợ là khi nào mất thì mới chia gia tài làm ba, là cả ba người con đều được hưởng. Nhưng mà từng người trong đó đều tham, không có muốn được hưởng như vậy, mà muốn chiếm đoạt toàn bộ gia tài trong cái nhà này. Cho nên là lợi dụng lúc mẹ mình lẫn, đánh đập, nhét cơm nhét cháo vô miệng và kêu người tới để mà làm bằng chứng là mẹ mình còn đang tỉnh táo, để mà làm di chúc giả, chia toàn bộ gia tài này lại về cho bản thân mình. Nhưng mà rốt cuộc là không được, tại vì cả ba người con đều làm, trên phương diện pháp lý là người ta không tin. Thì khi bà mẹ mất á, cả ba người con này không có chôn mẹ mình gần ba mình vì hận mẹ, không có chôn mẹ mình gần ba mình, mà lại chôn mẹ của mình một nơi khác, không có xây bia mộ đàng hoàng, chỉ để một nhúm đất với lại một miếng xi măng có tên mẹ mình trên đó. Thì người bố uất ức, quá uất ức. Cái người bố mới hiện hồn, và những người trong căn nhà này là những người tổ tiên, người ta hiện hồn để người ta không cho bán căn nhà, chứ không phải là ma quỷ từ đâu vô hết. Thì cái anh mà của mình á, là một người anh có tâm. Ảnh vô ảnh nhìn thấy điều đó, anh mới gỡ hết tất cả những cái pháp trừ xuống để mà ảnh giải quyết trên phương diện là tình cảm. Ảnh muốn rằng người bố này nói cho những người con này biết cái đạo làm con và đạo làm người. Sống trên đời bất hiếu là cái tội lớn nhất mà không thể nào tha thứ được. Thì người bố mới nói á, ba mẹ lên trên đây lập nghiệp vô cùng khó khăn, sinh ra thằng hai lúc đó rất là yếu ớt. Ba mẹ phải chạy về bất cứ nơi nào để tìm ra tiền mua thuốc cho thằng hai, để nuôi nó khôn lớn. Hai đứa sau cũng y chang đứa trước, bệnh triền miên. Mẹ của con phải đội nắng đội mưa đi làm thêm để kiếm tiền mua thuốc cho các con. Cái thời gian đó ba cũng bệnh, một mình mẹ đi làm. Đến khi ba khỏe ba mới phụ được mẹ, rồi ba mẹ mới làm ăn khấm khá lên. Nhờ có các con mà tinh thần ba mẹ mới khấm khá lên, làm ăn tốt lên, mới mua được căn nhà ở đây. Và thời điểm đó mua căn nhà này là đã tính để lại cho ba đứa con mỗi người một phần, chứ ba mẹ nào muốn lấy hết đâu. Mẹ của con vì trăn trối của ba khi mất, mỗi người con phải có một phần, nên mẹ con dù có lẫn thì trong tâm thức mẹ con cũng không thể nào ký bậy được. Ba tưởng rằng ba hứa sẽ bảo vệ mẹ con cả đời, nhưng không ngờ ba đi trước. Mẹ ở lại bị các con ruột của mình đánh đập. Ba nhìn thấy mà đau lắm con. Làm cha không thể nào mà hại con mình được, cho nên ba không thể nào nhập vô các con để mà
nói cho các con biết cái đạo làm con như thế nào. Cho nên ba mẹ chỉ có thể ngăn cản tụi con, phá tụi con không bán được căn nhà này, trừ khi tụi con biết thương yêu nhau, anh em đùm bọc lẫn nhau thì mới bán được. Hôm nay mẹ tụi con cũng đứng ở đây, chỉ là mẹ của con lạnh lẽo hơn, nhìn xanh xao hơn so với những người trong nhà này, vì mộ mẹ con không được chôn gần những người trong dòng tộc của mình. Thì khi nói đến đây, hai người con khóc mà, khóc nức nẻ, khóc mà muốn nằm xuống dưới sàn nhà luôn. Thì sau khi nói xong cái câu đó thì ông bố ông xuất ra bạn, ông không nói nữa, là tại vì ông không muốn nhập cho người con út quá lâu. Tại nếu như nhập quá lâu á thì cái âm khí nó vào trong cơ thể không tốt cho người con của mình. Thì khi mà xuất ra đó thì người con út cũng ngồi xuống khóc và ói rất là nhiều. Thì cái người anh của mình mới cho ngậm gừng và sau đó bắt gió, rồi xoa đều ấm hai chân. Và người anh mới nói là bây giờ thì các anh cũng nghe rõ những người âm trong nhà này muốn nói cái gì. Các anh không cần trả tiền cho tôi, hôm nay tôi làm coi như là phước đức. Các anh hãy đi tới mộ mẹ mình, bốc mộ và chôn gần với gia đình, chôn gần với ba anh, cho có tâm nguyện của hai ông bà được gần nhau. Và căn nhà này phải được chia đều làm ba, chứ không thể người nào có nhiều hơn được. Thì nói đến đây thì ông anh mình về mấy bạn. Thì qua câu chuyện này là một câu chuyện hy hữu. Đây không phải là ma hại người, mà người hại ma. Con cái không nuôi được cha mẹ mình, đến khi ba mẹ trăm tuổi già còn muốn kêu thầy về để trừ cha mẹ, vì nghĩ ba mẹ bây giờ là hồn ma dứt dưỡng, phá cái công việc cơ ngơi của mình. Quá bất hiếu. Người ta nói trên đời này cái gì mà quý nhất là còn cha còn mẹ. Tiền không có thì kiếm tiền, kiếm không nhiều thì ráng kiếm cho nhiều. Không có nhà thì kiếm nhiều tiền mua nhà, nhà lớn mua không được thì mua nhà nhỏ. Nhưng có bao nhiêu tiền cũng không mua được cha mẹ. Cho nên qua câu chuyện này các bạn nên biết rằng dù cho có nằm xuống thì ba mẹ vẫn hướng về các bạn. Không có cha mẹ nào hại con cái của mình, chỉ có con cái không hiểu lòng cha mẹ. Đến khi ba mẹ mất rồi vẫn còn nghĩ ba mẹ không thương mình, mà không nghĩ con người mình ích kỷ đến mức mà kêu người về để trừ cha mẹ đẻ của mình. Sinh con ra rất khó nhọc, nuôi con khôn lớn còn khó hơn. Đến khi mất rồi con nó quay lại trừ mình. Lại một câu chuyện nữa về đường đời, về con người, về tính cách, thì Tân muốn chia sẻ cho các bạn. Không phải ma lúc nào cũng dữ, không phải người lúc nào cũng hiền, tùy lúc. Thì các bạn thấy như thế nào trong câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nha. Chúc các bạn một ngày thật là vui vẻ và tận hưởng câu chuyện này nha. Bây giờ thì bye bye. Hẹn gặp lại các bạn 5 giờ chiều ngày mai. Bye bye.